Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cái cách làm bánh mì với lò chiên không dầu. Lò chiên không dầu nhỏ nên mình chỉ làm được 3 ổ nhỏ thôi. Vỏ bánh rất là mỏng, giòn, ruột xốp y như là mình nướng với cái lò lớn. Nhưng mà nướng thì nhanh hơn. Có điều rất khó làm cho cái bánh mình bung cánh. Công thức này mình đưa ra cái cách để hoàn chỉnh cho bánh nhìn ngon và đẹp hơn. Nguyên liệu thì mình xài bột bánh mì hiệu Gourmet này, muối là muối biển, men nở là men instant, rồi mình cho chút giấm vô. Bạn có thể xài loại giấm nào cũng được, còn mình thì xài giấm gạo. Tất cả thì 200g bột bánh và mỗi thứ là 2g. Mình xài đây là nước chua của mình ngâm gạo, nhưng mà các bạn có thể kết hợp là nước lạnh với lại giấm. Bây giờ mình bỏ vô là 2g yeast. 2g yeast này tương đương gần là nửa muỗng cà phê. Nước mình làm với tỷ lệ nước là 70%, tức là 200 bột mình xài là 140g nước, với lại 2g giấm, tức là trên giấm cũng là chất lỏng. Như là vậy là trên 70% nước, là công thức rất là nhão. Mình sẽ cho nửa bột vô trước. Nếu kỹ thì bạn bỏ qua đây, còn không thì bỏ thẳng vô cũng được. Bỏ nửa bột vô trước rồi mình khuấy cho bột nó quyện với nước cho đều, xong rồi mình mới cho muối và nửa số bột còn lại. Mình làm kỹ như vậy là để cho các bạn có thể bỏ vô một lần cũng được, nhưng mà mình làm 2 đợt như vậy để cho bột nó được nhuyễn trước á. Mình cho vô 1/4 muỗng cà phê muối, tức là tương đương với lại 2g. Bạn có thể thò tay vô để trộn cũng được, nhưng mà tại vì bột mình rất là ít, mà thò tay thì dính tùm lum á, công thức nó sẽ không có chính xác. Thành ra mình làm công thức này thích hợp cho những người sống một mình, ăn ít thôi, nhà nhỏ không có đôi dụng cụ nhiều. Cũng cái cách làm vậy bạn có thể ứng dụng qua bạn nướng với lò lớn cũng được, với số lượng nhiều hơn. Bây giờ sau khi trộn mà nó mịn đều hết rồi á, thì mình đậy nắp lại, mình cho nó nghỉ 10 phút. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái phương pháp lại ngay từ đầu, bắt đầu làm bánh mì là mình làm theo kiểu này. Sau này mình muốn làm nhanh á, thì mình bỏ vô máy đánh hoặc là mình nhồi. Còn cái này á, thì gọi là stretch and fold, tức là mình kéo nó ra rồi xếp nó lại, kéo ra xếp lại. Mình làm như vậy coi như là mình kéo xếp mỗi lần là cũng 4 bên 4 phía, rồi mình làm tiếp nữa là thành ra 8 lần như vậy. Rồi mình nghỉ 30 phút rồi mình làm lại. Trong vòng mà 2 tiếng đồng hồ mà mình cho bột nghỉ á, mình làm như vậy. Trong khi mà bột nở thì bạn có thể bạn không muốn làm kiểu này, bạn nhồi tay hay là bạn bỏ vô máy bạn đánh, nhưng mà với số lượng ít rồi mình bỏ vô đủ dính máy rồi. Rồi mình cứ tiếp tục làm, kéo mình xếp như vậy 3 lần, tổng cộng là 3 lần lần đầu rồi phải không? Còn 2 lần nữa mình làm y chang như vậy đó. Cái kéo lên, nếu mình đã dính tay á thì các bạn nhúng nước hoặc là thoa dầu hoặc là thoa bột. Nhưng mà mình tại vì mình làm cái này theo nước là mình thấy là
nó khỏi tăng thêm tại vì công thức của này mình không có xài gì, chỉ có muối rồi bột, nước, rồi giấm mình bỏ vô là để cho nó nở nhanh đó. Rồi sau khi mà mình để là mình 30 phút lần cuối á, thì nó nở ra được chừng đó, mình sẽ đem ra mình chia ra làm 3 phần. Tại vì cái lò nướng mình nhỏ xíu, cái lò này lò instant á. Bạn có thể xài những cái hiệu khác, rồi cái hình thức nó cũng khác, nhưng mà cũng là air fry thôi. Làm thế nào mà mình tạo cái hơi ẩm được á. Bây giờ mình cắt làm 3, muốn chính xác thì mình phải dùng cân thôi. Mình chia ra cho bằng nhau rồi mình làm thành ra 3 trái banh. Cách túm lại thì cũng giống như trên màn hình đó, bạn chỉ lấy dưới túm hết vô rồi lăn tròn tròn lại. Giấm, nếu mà bạn không có giấm gạo á, thì bạn có thể xài giấm táo. Còn bí quá mà không có giấm thì mình xài giấm thường, mà mùi giấm thường thì nó nồng mùi giấm hơn. Còn không nữa thì mình xài nước chanh một chút xíu Rồi sau khi nghỉ xong á, thì mình đem ra, hoặc là dùng cái cây mình cán, hoặc mình lấy cái tay mình đè cán, thì những cái bong bóng á, nó lật bập nó nổ hết đi. Xong rồi mình cuộn lại. Cái này mình làm kỹ vậy, chứ còn thực ra bạn thấy ở mấy cái lò làm bánh mì họ đâu có rảnh mà làm chi ly vậy, họ chỉ là đập một cái chày cái mí ra cái họ cuộn tròn thôi. Nhưng mà mình làm thủ công ở nhà thì mình làm. Cứ vậy làm mà 2 cái còn lại cũng giống y chang thôi. Có nhiều người không có thích làm cái đầu nó nhọn, nhưng mà dù mình làm cái đầu nhọn mình nướng ra cũng mập ra, chứ nó không nhọn như hồi xưa cái bánh mì bên Việt Nam á, nhọn lẫn nhọn hoắt luôn á. Nhưng mà mình lại thích ăn cái nhọn đó, giòn giòn vậy. Hồi xưa mình mua bánh mì mình ăn, mình chỉ ăn cái nhọn thôi, không thích ăn ruột. Rồi xong rồi thì mình lót miếng giấy, bỏ vô cái khung sẵn của cái instant air fryer, thì đậy lại. Bạn có thể tùy theo nhiệt độ trong nhà, hoặc là bạn để chỗ ấm hơn thì thời gian ngắn hơn, còn mình để thì từ 45 đến 1 tiếng đồng hồ. Bây giờ thì mình chuẩn bị, trong khi đấy thì mình chuẩn bị kỹ lò của mình. Vì muốn nở bung cánh thì mình phải cho hơi nước vô, mà máy mình là không có hơi nước thì mình đổ vô cỡ cái này mình đổ hơi nhiều đó, đúng ra bạn chỉ cần đổ 100ml nước thôi. Rồi mình thử ra bánh, rồi mình bật lò lên. Trong khi mà lò nó báo hiệu, tại instant air fry nó khác á, vừa báo hiệu là bỏ đồ vô, thì ở đây mình phải cắt, chứ cắt mà bạn để lâu quá không bỏ vô là bánh nó xẹp á. Mình cắt mình khứa vậy đó, khứa bị răng cưa nhưng mà không có sao. Rồi xịt nước vô. Air fry nó không giống như cái lò thường, thành ra nó dễ khô ở trên lắm. Tại cái vòng điện á, vòng mà phát nhiệt nó nằm ở trên đó, nó tỏa xuống. Mình lúc đầu mình nướng á, là 7 phút, mình bấm số 8 nhân tới, mình dồn 1 phút đó, để lỡ á, thì mình
bạn thấy không, dòm thầy cái vành mà cái bờ của mí bánh á, nó bung lên, mình tưởng tượng là nó sẽ nở, nhưng mà tại vì nó nóng quá thì nó khô liền, thành ra cái bánh nó không có được nở. Không phải nó nở nhưng mà nó không bung cánh. Mình nướng 7 phút xong rồi mình lấy bánh mình xịt xong, bạn thấy nó hơi nước vẫn còn lên đó, mình xịt xong rồi mình vặn lò mình nướng tiếp nó 8 hay 10 phút tùy theo cái lò của bạn. Bạn thấy nó vàng vàng thôi, đến khi mà nó biểu mình turn á, là tức là lật ra, mình lật ở phía dưới lên, tại vì nướng này nó chỉ vàng phía trên là phía dưới nó không vàng, thành ra bạn phải lật lên, chứ không thôi ở phía dưới là nó không có vàng đó. Mà ở phía dưới thì nó vì hơi nước nó lên đó, nó ỉu cho khi mình lật lên nó xù xí vậy đó. Nhưng mà bạn thấy bánh nó rất là nở, chứ không phải là nướng ở trong air fry mà nó bị teo lại đâu. Rồi bây giờ mình nghĩ ra cái cách để mà mình hoàn chỉnh cái vụ mà không nở cánh đó. Bạn thấy làm theo cách này, bỏ mỏng ha, ruột xốp ha, bỏ giòn. Nhưng mà mình nói như hồi nãy á, lửa từ trên xuống, cho nên nó chưa kịp bung lên là nó đã cứng lại rồi, nó không có đủ sức, mà cái con vít không có đủ sức với chống với lại cái hít đó, cái hơi nóng á. Bạn thấy vỏ nó cái này gọi là vỏ nó là sao hả? Nó hột bong bóng nhỏ mịn á, rộp lên đây. Bạn thấy không, ruột nó hấp dẫn chưa? Nói chung là nếu nhà một người thì làm kiểu này rất là tiện. Mình chỉ làm ít thôi, làm nhiều cái bạn có thể đánh bằng máy, rồi bột mình để trong tủ lạnh rồi từ từ mình nướng. Rồi cái đây á là cái cách mà mình để hoàn chỉnh, hoàn thiện, hoàn gì đó, mình không muốn dùng chữ khắc phục mà thì mình dùng mấy cái chữ đó. Thì mình để một cái vỉ ở trên, mình bỏ 2 cái thau nước nhỏ vô. Ở dưới thì mình chỉ cho ít nước tráng cái miệng thôi, mình không có lót giấy để cho cái hơi nóng và cái độ ẩm nó dễ lưu thông ở trong đó. Mình tăng độ ẩm ở mặt trên, giảm độ ẩm ở phía dưới. Bánh gần như là bung cánh, bạn thấy cái ở giữa đó nó bung lên được rồi, nhưng mà vì cái hơi nóng với cái độ ẩm á, nó phân bổ không đều, mình che chỗ này, ở trên nó mắc 2 cái thau nhỏ đó, nó che lại, cho nên cái bánh mình ra hình dạng mắc cười lắm. Để lát mà khi mình lấy ra bạn coi. Rồi nướng được 7 phút á, thì cũng giống như nướng lò lớn vậy. 7 phút mình mở ra, mình xịt nước vô, rồi mình nướng thêm lại từ 8 tới 10 phút như hồi nãy mình nói á. Nó vàng thì mình lấy ra. Rồi bạn ngó cái bánh nó như là con ỉ ương à. Mà ở dưới á, thì nó bị hơi nước ở dưới lên đó, nó dính vô cái vỉ, không lót thì dính vô cái vỉ, gỡ ra bắt mệt đó. Nhưng mà bánh nó cũng xốp mềm mà rỗng ruột đó, thấy không? Thôi thì mình theo cách cũ cho rồi, tức là cái cách đầu tiên mình trình bày á. Nếu mà ai có sáng kiến gì mà để cho bung cánh được á, thì xin để lại comment cho mình. Bánh xốp ruột giòn, ăn thơm ngon, nhưng mà không có bung cánh được, dù mình đã thử rất là nhiều lần. Nó mềm như vậy đó. Để lát mình chiếu cái hình mà giống như con ảnh ương ở đây, chiếu nó không thấy rõ. Nó chỗ nào mà hơi ẩm lên nhiều á, là nó chưa bị động cái miệng á, nó bung lên, nó mập thù lù. Rồi bạn coi cái hình này đó, giống ảnh ương không? Ụp bên cái bên cao bên thấp. Thôi thì mình chia sẻ với các bạn như vậy. Các bạn thích thì làm theo, và có ý kiến gì đóng góp thì cho mình hay. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.